ngày 8 tháng 6 năm 2022 thêm 913 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 8 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có 913 ca mắc COVID-19 mới tại 43 tỉnh, thành phố. F0 khỏi cao gấp 9 lần số mắc mới, số ca nặng tăng lên 78 trường hợp. Tính từ 16 giờ ngày 7 tháng 6 đến 16 giờ ngày 8 tháng 6, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 913 ca nhiễm mới. Trong đó không ca nhập cảnh và 913 ca ghi nhận trong nước, giảm 47 ca so với ngày trước đó. Tại 43 tỉnh, thành phố có 716 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 187, Yên Bái 67, Bắc Ninh 57, Nghệ An 49, Đà Nẵng 38, Lào Cai 35, Phú Thọ 35, Vĩnh Phúc 33, Quảng Ninh 27, Quảng Bình 27, Thành phố Hồ Chí Minh 26, Bắc Cạn 24, Hà Giang 23, Thái Nguyên 23, Hải Dương 22, Tuyên Quang 21, Nam Định 19, Hưng Yên 17, Thái Bình 16, Hà Nam 14, Lạng Sơn 13, Hà Tĩnh 13, Quảng Trị 12, Sơn La 11, Ninh Bình 10, Lâm Đồng 10. Hòa Bình 9, Bình Phước 8, Thanh Hóa 8, Thừa Thiên Huế 7, Bình Dương 7, Bà Rịa Vũng Tàu 6, Lai Châu 6, Cao Bằng 6, Quảng Ngãi 6, Gia Lai 5, Tây Ninh 4, Bắc Giang 3, Điện Biên 3, Bình Định 2, Khánh Hòa 2, Bình Thuận 1, Đồng Nai 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Hải Phòng -42, Phú Thọ -20, Hòa Bình -19. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh +26, Quảng Bình +11, Hà Giang +11. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 910 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.727.918 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.333 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.720.156 ca. Trong đó có 9.528.836 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.602.206, Thành phố Hồ Chí Minh 609.595, Nghệ An 484.904, Bắc Giang 387.602, Bình Dương 383.788. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 8.363 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi 9.531.653 ca. Thở oxy qua mặt nạ 68 ca. Thở oxy dòng cao SFNC 4 ca. Thở máy không xâm lấn 1 ca. Thở máy xâm lấn 5 ca. ECMO 0 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 7 tháng 6 đến 17 giờ 30 ngày 8 tháng 6 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.081 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 7 tháng 6 có 129.081 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 222.381.906 liều, trong đó
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 199.996.718 liều, mũi 1 là 71.481.497 liều, mũi 2 là 68.799.494 liều, mũi 3 là 1.507.118 liều, mũi bổ sung là 15.057.375 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 42.619.175 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 532.059 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.486.389 liều, mũi 1 là 8.943.399 liều, mũi 2 là 8.542.990 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là 4.898.799 liều, mũi 1 là 4.313.266 liều, mũi 2 là 585.533 liều.